Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, khi nhiếp ảnh gia đến nhà Sakina, mấy mẹ con cô đã thức dậy từ rất sớm. Trong căn nhà nhỏ, buổi sáng bắt đầu bằng mùi bánh nướng thơm nhẹ lan ra từ bếp. Sakina đang làm bánh cho Zoya ăn sáng. Từ ngày được ở bên mẹ nhiều hơn, Zoya rất thích những chiếc bánh nướng do chính tay Sakina làm. Gần như ngày nào cô bé cũng muốn được ăn món này. Vậy nên, chỉ cần có thời gian rảnh, Sakina vẫn cố làm cho con gái. Với Zoya, đó không chỉ là một món ăn, mà là hương vị của mẹ. Là cảm giác được chăm sóc, được yêu thương, được ngồi trong căn nhà nhỏ và ăn bữa sáng do mẹ chuẩn bị. Sau khi nướng bánh xong, Sakina lại lấy trứng ra chiên cho Zoya ăn kèm. Món ăn vẫn rất đơn giản, chỉ là bánh nướng và trứng chiên. Nhưng qua bàn tay của một người mẹ, bữa sáng ấy lại trở nên ấm áp hơn rất nhiều. Sakina bảo Zoya đem thức ăn vào nhà, rồi dọn ra để ăn. Zoya ngoan ngoãn làm theo. Cô bé ngồi xuống, ăn rất ngon lành. Có lẽ đúng là như vậy. Có những món ăn không ngon vì nhiều gia vị, mà ngon vì có mùi vị của người mẹ trong đó. Vì người nấu đã đặt vào từng chiếc bánh, từng quả trứng, không chỉ là công sức mà còn là tình thương. Nhìn Zoya ăn ngon, Sakina cũng thấy lòng mình dịu lại một chút. Bởi giữa bao nhiêu lo lắng, chỉ cần thấy con ăn được, khỏe hơn, ngoan hơn, cô đã có thêm sức để bước tiếp. Sau đó, Sakina bước ra khoảng sân nhà mình. Cô đi kiểm tra những cây mà mình đã trồng. Khu vườn vẫn là nơi chất chứa rất nhiều tâm sức của Sakina. Nhưng khi nhìn đến những cây dưa chuột, Sakina nói rằng dưa vẫn chưa lớn tốt. Trong giọng cô có chút buồn. Bởi với Sakina, cây trồng không chỉ là cây trồng, nó còn là hy vọng nhỏ bé của Sakina. Đúng lúc Sakina đang kiểm tra cây, bỗng Murat lại đến. Sự xuất hiện của ông khiến không khí trong sân lập tức thay đổi. Sakina quay sang Zoya, bảo con gái lễ phép chào ông nội. Zoya nghe lời mẹ, chào ông. Nhưng Murat đến đây không phải chỉ để thăm hỏi. Ông nói với Sakina, hãy đến chỗ Karim đón Rachel và Asam về. Karim không chăm sóc các con. Nghe câu ấy, Sakina lập tức phản đối. Trong lòng cô, bao nhiêu nỗi ấm ức lại trào lên. Cô nói, tôi nhớ Karim cứ luôn cằn nhằn, bắt tôi phải dọn đi càng sớm càng tốt. Đáng lẽ anh ta phải chăm sóc tốt cho con mình, thay vì cứ đến làm phiền tôi như vậy. Bệnh của Zoya cũng đã khá hơn rồi. Hãy đưa Zoya đến nhà Karim. Tôi sẽ không đi đón Rachel và Asam về nữa. Murat thở dài nói, trời ơi, tôi không thể chăm hết các con. Chuyện này quá khó với tôi. Tôi còn không có nhà. Sakina đáp lại, khi anh rời khỏi đây, hãy đưa Zoya đi cùng. Murat lại nói, tôi không có nhà để chăm sóc các con. Nhưng Sakina vẫn cứng rắn. Cô nói hãy đưa Zoya đến gặp Karim, rồi nói với anh ta rằng Sakina đang kiện anh ta. Anh ta nên mau chóng trả phần sính lễ cho Sakina. Rồi cô quay sang Zoya, dặn con gái. Zoya, con hãy đi nói với Karim rằng ông ấy không còn quyền đưa các con đến đây nữa. Ông ấy phải tự chăm sóc các con. Murat nghe vậy liền nói, nhưng Karim đâu phải người biết chăm sóc con cái tử tế. Sakina đáp trong nặng nề, tôi không quan tâm. Karim cũng nên nếm trải sự khó khăn này. Anh ta có quyền gì cướp căn nhà khỏi tay tôi. Cuối cùng, Murat nói, được rồi, tôi sẽ đưa Zoya đi. Zoya, chúng ta đi nhé. Trước khi Murat rời đi, Sakina vẫn dặn, đi cẩn thận nhé. Hãy nói với Karim rằng đưa con đi khám bệnh là trách nhiệm của anh ta. Câu nói ấy nghe vừa cứng rắn, vừa xót xa. Bởi một người mẹ như Sakina làm sao có thể thật sự yên lòng khi để con đi. Nhưng cô cũng biết, nếu cứ một mình ôm hết tất cả, Karim sẽ mãi không bao giờ hiểu trách nhiệm làm cha là gì. Sau khi Murat rời đi, khoảng sân trở nên trống trải hơn. Sakina quay sang nhiếp ảnh gia, giọng đầy mệt mỏi. Nhiếp ảnh gia, chúng ta vào thành phố đi. Tôi cần nói chuyện với luật sư. Karim cứ liên tục làm phiền tôi thật sự kiệt sức rồi. Nhiếp ảnh gia, gọi cho bố của Parisa giúp tôi đi. Nhiếp ảnh gia đáp, được,
trước khi vào thành phố, hãy gọi cho nữ luật sư trước. Xem luật sư có đang bận việc gì không. Sakina liền gọi điện cho nữ luật sư. Đầu dây bên kia, luật sư bắt máy và hỏi Sakina có chuyện gì mà gọi cho mình. Sakina nói, nếu hôm nay cô có thời gian, tôi muốn gặp trực tiếp để nói chuyện. Luật sư đáp rằng cuộc họp của cô còn 2 tiếng nữa mới kết thúc. Sau đó, hai người hẹn gặp nhau trong thành phố. Sakina nói, được, tôi sẽ đến đúng giờ. Khi cuộc gọi kết thúc, Sakina quay sang nhiếp ảnh gia. Trong ánh mắt cô là sự mỏi mệt của một người phụ nữ đã chịu đựng quá lâu. Cô nói, tôi từng mơ được sống trong mái nhà của mình, được yêu thương và bình yên. Nhưng vì hành động của Karim, tôi buộc phải để các con rời xa tôi. Tôi phải tìm một công việc. Tôi không muốn thất nghiệp. Tôi phải kiếm chút tiền. Tôi cần nói chuyện với luật sư để cô ấy cho tôi lời khuyên và tôi nên làm gì. Những lời ấy khiến người nghe không khỏi chạnh lòng. Ước mơ của Sakina thật ra không lớn. Cô chỉ từng mơ có một mái nhà của mình, có các con ở bên cạnh, có sự yêu thương và bình yên. Nhưng Karim đã khiến giấc mơ ấy vỡ ra từng mảnh. Con cái bị chia cách. Nhà cửa không còn chắc chắn. Tương lai trở nên mù mịt. Và Sakina, từ một người mẹ chỉ muốn chăm con, giờ phải nghĩ đến kiện tụng, sính lễ, công việc và tiền bạc. Nhiếp ảnh gia nói rằng bố của Parisa không có thời gian đến, nên họ đành phải bắt một xe khác vào thành phố. Sakina nghe vậy cũng không còn lựa chọn nào khác. Cô cần gặp luật sư. Cần một hướng đi rõ ràng. Cần biết mình phải làm gì để bảo vệ bản thân và các con. Bởi Karim cứ liên tục làm phiền, liên tục gây áp lực, liên tục khiến cuộc sống của cô không còn một ngày yên ổn. Lúc này, Sakina hiểu rằng chỉ khóc thôi là không đủ. Chỉ chịu đựng thôi cũng không đủ. Cô phải tìm cách. Phải nhờ luật pháp. Phải từng bước dựng lại cuộc sống mà Karim đã cố làm đổ vỡ. Con đường phía trước chắc chắn vẫn còn rất khó. Nhưng hôm nay, Sakina đã quyết định đi gặp luật sư. Đó không chỉ là một cuộc gặp, mà là một bước đi mới của cô. Một bước đi để giành lại quyền được sống bình yên. Một bước đi để Karim không thể tiếp tục dùng nhà cửa, con cái và những lời đe dọa để điều khiển cuộc đời mẹ con cô. Và dù trong lòng còn rất đau, Sakina vẫn biết mình phải mạnh mẽ. Một mái nhà của mình, nơi các con được ở bên mẹ, được yêu thương, được bảo vệ và không còn phải rời xa nhau vì những sai lầm của người lớn. Một lúc sau, Sakina bế Hakan lên xe để vào thành phố. Con đường từ nhà cô đến thành phố chỉ mất khoảng 30 phút. Nhưng với Sakina lúc này, đó lại giống như một đoạn đường đầy suy nghĩ. Trong lòng cô vẫn còn nhiều nặng nề. Và cả nỗi bất an khi chính căn nhà của mình cũng không còn đem lại cảm giác an toàn. Đến thành phố, Sakina đợi nữ luật sư tại một trụ sở. Cô bế Hakan trong tay, vừa chờ, vừa nghĩ đến những điều mình sắp phải nói. Một lúc sau, nữ luật sư bước ra. Cả hai lịch sự chào hỏi nhau. Không khí ban đầu khá nhẹ nhàng, nhưng Sakina hiểu rất rõ, cuộc trò chuyện hôm nay có thể quyết định rất nhiều thứ trong cuộc sống sắp tới của cô. Sakina nói với nữ luật sư rằng trong hệ thống đăng ký bất động sản, mảnh đất đó đang được đăng ký dưới tên Karim. Nữ luật sư nghe xong, chậm rãi giải thích. Trước đây họ đã từng khiếu nại, rồi sau đó đất vẫn được đăng ký dưới tên Karim. Bây giờ nếu mới bắt đầu khiếu nại thì đã hơi muộn. Nghe vậy, Sakina không khỏi nặng lòng. Cô nói, tôi không ngờ mọi chuyện lại thành ra như vậy. Tôi chỉ có một tờ giấy, mà tờ giấy đó so với hồ sơ đã đăng ký trong hệ thống thì gần như chẳng có giá trị gì. Nữ luật sư nói rằng cô đã từng nói với Sakina rồi. Trong sổ đăng ký bất động sản, giấy tờ chính thức đang đứng tên Karim. Nhưng việc Karim trở thành chủ sở hữu mảnh đất trong hệ thống cũng có một điểm có lợi cho Sakina. Bởi chính điều đó có thể trở thành cơ sở để cô lấy lại quyền lợi của mình. Sakina lắng nghe rất kỹ. Cô nói hiện giờ Karim chỉ còn một mảnh đất nhỏ. Ban đầu cô định lấy mảnh đất ấy, giao cho cô thay cho phần sính lễ mà Karim vẫn chưa trả đủ. Nữ luật sư giải thích rằng vì Karim đã bán đất quá sớm, việc đó có thể xem là sai phạm. Bởi anh ta chưa trả cho Sakina những quyền lợi mà cô đáng được nhận, nhưng lại vội vàng bán đất. Vì vậy, Sakina có thể yêu cầu hủy giao dịch mua bán đất của Karim. Bởi Karim chưa trả sính lễ cho cô, nhưng vẫn đem đất đi bán. Điều đó có thể trở thành căn cứ để Sakina kiện Karim và lấy lại phần thuộc về mình. Nghe đến đây, Sakina như thấy trước mắt mình có một chút hy vọng. Cô nói mục tiêu của mình là lấy lại mảnh đất từ Karim.
bởi anh ta vẫn chưa trả cho cô một phần sính lễ. Nữ luật sư trấn an cô. Đừng lo, mảnh đất đó có thể sẽ sớm thuộc về cô. Theo giấy tờ này, mảnh đất ấy hoàn toàn có thể trở thành của cô. Hơn nữa, chúng ta vẫn còn căn cứ pháp lý để xử lý chuyện này. Sakina nói rằng Karim không trả đủ sính lễ cho cô, cũng không chăm sóc tốt các con, lại còn làm tổn thương cô. Nữ luật sư đáp, đừng lo về mảnh đất đó. Tôi sẽ dựa vào mẫu đơn này để khiếu nại lên tòa. Mảnh đất sẽ thuộc về cô và giao dịch của Karim cũng sẽ bị hủy. Như vậy, khi cô nhận được khế đất, nó sẽ được đăng ký như phần sính lễ còn lại của cô. Rồi nữ luật sư nói thêm, nếu ngay từ đầu Sakina nói rõ mảnh đất đó là cho Karim, thì hôm đó ở tòa, luật sư đã có thể giúp cô lấy lại toàn bộ sính lễ rồi. Từ bây giờ, Sakina phải giải thích rõ tất cả vấn đề của mình. Không được bỏ sót bất cứ điều gì liên quan đến vụ kiện ở tòa. Mọi chuyện đều phải nói rõ. Không được che giấu. Không được giấu bất kỳ điều gì nữa. Những lời ấy giống như một lời trách nhẹ nhưng rất thẳng thắn. Nữ luật sư trách Sakina vì đã không nói hết mọi chuyện cụ thể cho cô biết từ đầu. Sakina thừa nhận, đúng là tôi đã phạm sai lầm khi không nói hết mọi chuyện. Có lẽ trước đây, Sakina đã nghĩ có những chuyện không cần kể. Có những chi tiết cô tưởng không quan trọng. Nhưng khi đứng trước pháp luật, những điều tưởng nhỏ ấy lại có thể trở thành bằng chứng giúp cô bảo vệ mình. Nữ luật sư thấy Sakina như vậy liền nói rằng không sao. Cô vẫn có thể giúp Sakina lấy lại mảnh đất. Sakina nói rõ thêm mục tiêu của mình. Cô muốn giành lại đất từ tay Karim vì cô không muốn làm hàng xóm của anh ta. Đó không chỉ là chuyện sở hữu đất đai, mà là chuyện bình yên. Sakina không muốn Karim sống ngay bên cạnh, không muốn mỗi ngày mở cửa ra lại thấy người đã gây cho cô quá nhiều tổn thương. Nữ luật sư nói rằng còn chuyện Karim quấy rối Sakina, cô sẽ tiếp tục nộp đơn lên tòa để Karim không còn được phép làm phiền Sakina nữa. Sakina kể rằng mỗi lần Karim đến gây chuyện, anh ta lại bảo cô giao Hakan cho Ali, dù quyền nuôi Hakan đang nằm trong tay cô. Đây là điều khiến Sakina rất đau. Nữ luật sư nói rõ, cô không cần trả lời bất kỳ câu hỏi nào cho Karim, bởi cô và Karim không còn quan hệ gì nữa. Tôi sẽ kiện Karim vì hành vi quấy rối. Anh ta phải cam kết trước thẩm phán rằng sẽ không tiếp tục làm phiền cô. Những lời ấy khiến Sakina nhẹ lòng hơn. Bởi từ lâu, cô đã quá mệt vì mỗi lần Karim xuất hiện. Mỗi lần anh ta đến, cuộc sống của cô lại bị đảo lộn. Nữ luật sư tiếp tục dặn rằng yêu cầu duy nhất của cô là Sakina phải kể lại toàn bộ những gì đã xảy ra. Không được giấu bất cứ điều gì. Nếu không, vụ kiện có thể kéo dài rất lâu. Cô cũng hy vọng tất cả vấn đề của Sakina sẽ sớm được giải quyết. Rồi nữ luật sư thở dài nói hôm nay cô rất mệt. Kính của cô cũng bị mất. Trời lại nóng. Đúng là một ngày tồi tệ. Giữa bao nhiêu chuyện pháp lý nặng nề, câu nói ấy làm cuộc trò chuyện trở nên đời thường hơn một chút. Sakina nhìn quanh rồi nói rằng không khí trong công viên mát hơn ngoài đường một chút. Cô cũng kể rằng mỗi ngày, khi bọn trẻ ngủ, cô lại bị làm phiền suốt 2 tiếng. Nữ luật sư nghe vậy lại nhắc cô, vì thời tiết rất nóng, mỗi lần ra ngoài Sakina nên thoa kem chống nắng để tránh bị cháy da. Một lời nhắc nhỏ thôi. Đủ thấy cô còn quan tâm đến sức khỏe của một người phụ nữ đang phải chạy đi chạy lại giữa nắng nóng, bế theo con nhỏ, gánh trên vai quá nhiều áp lực. Sakina nói, trong hoàn cảnh này, ngay cả ở nhà mình tôi cũng không thấy an toàn, vì Karim cứ thô lỗ và ngang ngược như vậy. Các con của Karim hiện đang ở với anh ta. Tôi không muốn Karim tiếp tục làm phiền tôi, để anh ta chẳng có lý do gì để đến gây rắc rối nữa. Anh ta lúc nào cũng lấy chuyện đất đai làm cái cớ. Dù tôi có lấy lại được đất, tôi vẫn mong anh ta đừng đến nữa. Nữ luật sư trấn an cô. Đừng lo, tuần sau mảnh đất sẽ thuộc về cô. Hãy kiên nhẫn chờ thêm một chút. Nghe vậy, Sakina liền mong nữ luật sư trực tiếp nói chuyện với Karim và giải thích rõ tình hình cho anh ta. Nữ luật sư đồng ý. Cô nói nếu Karim lại đến làm phiền, hãy báo cho cô biết. Sakina tiếp tục kể thêm một phần quá khứ của mình. Cô nói trước đây cô từng sống cùng Ali. Karim đã làm vài chuyện khiến cô buộc phải chia tay Ali, nhưng sau tất cả, anh ta vẫn không ngừng làm phiền cô. Nữ luật sư nghe vậy cũng phải thốt lên rằng Karim đúng là điên rồi, hoàn toàn không thể nói lý với anh ta. Sakina nói thêm rằng mỗi khi có chuyện xảy ra, Karim lại báo cho hàng xóm biết. Điều đó khiến cô rất khó chịu, vì cô không muốn làm phiền bất cứ ai. Cuối cùng,
Sakina cảm ơn nữ luật sư rất nhiều. Cô còn xin lỗi vì đã làm phiền. Nữ luật sư nhẹ nhàng nói. Không sao đâu, cô thân mến. Sau khi nói chuyện với nữ luật sư xong, Sakina bế Hakan lên đường trở về nhà. Trên đường về, tâm trạng cô đã đỡ nặng hơn một chút. Ít nhất, cô biết mình vẫn còn cơ hội. Ít nhất, cô biết luật sư có thể giúp cô khiếu nại, có thể yêu cầu hủy giao dịch đất, có thể buộc Karim không được tiếp tục quấy rối. Nhưng những gì luật sư nói cũng khiến Sakina rơi vào trầm tư. Cô không nghĩ mọi chuyện lại phức tạp đến vậy. Từ một mảnh đất, một phần sính lễ, một tờ giấy trong tay. Mọi thứ khi bước vào hệ thống pháp lý lại trở thành rất nhiều thủ tục, rất nhiều căn cứ, rất nhiều điều phải chứng minh. Chỉ khi được luật sư giải thích cặn kẽ, Sakina mới hiểu rõ vấn đề hơn. Cô hiểu rằng từ nay cô không được giấu gì nữa. Không được vì ngại, vì sợ, vì đau mà bỏ qua những chi tiết quan trọng. Bởi mỗi điều cô nói ra có thể là một mảnh ghép giúp cô bảo vệ mình và các con. Về đến nhà, Sakina dần lấy lại bình tĩnh. Nhưng trong lòng cô vẫn còn đầy suy nghĩ. Sau đó, cô nói với tất cả khán giả rằng cô cần giải thích một chút. Trong một video trước, Sakina từng để lộ hộ chiếu của mình. Kết quả là video đó gặp vấn đề và bị xóa sau khi đăng lên. Cô nói có rất nhiều quy định từ nền tảng, nên họ không thể muốn làm gì cũng được. Lời giải thích ấy rất giản dị, nhưng cũng cho thấy cuộc sống được quay lại trước máy ảnh không hề đơn giản như nhiều người nghĩ. Không phải chuyện gì cũng có thể đăng. Ngay cả những khoảnh khắc tưởng như bình thường, nếu liên quan đến giấy tờ cá nhân, trẻ nhỏ hay quyền riêng tư, cũng có thể khiến video bị xóa. Sakina hiểu điều đó. Cô vừa phải sống cuộc đời của mình, vừa phải cẩn thận trong cách chia sẻ với khán giả. Sau đó, Sakina bước ra cho đàn gà ăn. Đàn gà chạy lại quanh sân, mổ từng hạt thức ăn dưới đất. Khung cảnh ấy rất bình dị. Sau những câu chuyện nặng nề với luật sư, sau đất đai, giấy tờ, kiện tụng, Karim và tòa án, Sakina lại quay về với những việc nhỏ nhất trong ngày. Bởi dù tâm trí còn đang rối bời, cuộc sống vẫn không dừng lại. Sau khi cho đàn gà ăn xong, Sakina quay trở vào nhà. Cô bắt đầu dọn dẹp lại căn phòng. Ngày nào cũng vậy, cô phải dùng máy hút bụi để làm sạch căn phòng. Có thể với người khác, đó chỉ là công việc nhà lặp đi lặp lại. Nhưng với Sakina, đó là cách cô bảo vệ các con. Căn phòng sạch sẽ hơn, Hakan có thể nằm an toàn hơn. Trong căn nhà của Sakina, không có nhiều thứ sang trọng. Nhưng luôn có bàn tay mẹ cố giữ từng góc nhỏ được sạch, được ấm, được yên. Sakina cúi xuống dọn dẹp. Tiếng máy hút bụi vang lên trong căn phòng nhỏ. Ngoài sân, đàn gà vẫn kiếm ăn. Trong lòng cô, những lời của nữ luật sư vẫn còn vang lại. Mảnh đất có thể sẽ thuộc về cô. Giao dịch của Karim có thể bị hủy. Karim có thể bị kiện vì quấy rối. Và hơn hết, cần cô tiếp tục mạnh mẽ. Bởi con đường để giành lại quyền lợi chưa bao giờ dễ dàng. Nhưng hôm nay, Sakina đã đi thêm một bước. Một bước quan trọng. Cô không chỉ ngồi ở nhà chịu đựng nữa. Cô đã tìm đến luật sư. Đã hỏi về quyền lợi của mình. Đã hiểu Karim không thể mãi lấy đất đai làm cái cớ để áp đặt cuộc sống của cô. Có lẽ, với Sakina, bình yên vẫn còn ở rất xa. Nhưng ít nhất, hôm nay cô đã nhìn thấy một con đường. Một con đường có luật sư hướng dẫn. Có hy vọng lấy lại đất. Có cơ hội ngăn Karim tiếp tục quấy rối. Sakina tiếp tục dọn dẹp căn phòng. Một công việc nhỏ giữa một ngày đầy biến động. Nhưng chính trong những việc nhỏ ấy, người ta lại thấy rõ nhất con người của cô. Một người từng mơ có một mái nhà bình yên. Bởi với Sakina, bảo vệ các con không chỉ là thắng một vụ kiện, mà còn là giữ cho cuộc sống của cô được an toàn. Và hôm nay, giữa những lo âu còn chưa kết thúc, Sakina lại tiếp tục làm điều đó. Lặng lẽ, bền bỉ và đầy tình mẹ.